Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một loại ga có nhiều ứng dụng trong nhiều ngành nghề và lĩnh vực khác nhau. Đầu tiên, nó được sử dụng trong hệ thống điều hòa ô tô, xe tải con và nó còn được sử dụng trong các thiết bị điện gia dụng, ví dụ như là tủ lạnh, cây máy nước nóng lạnh, và đó là ga lạnh R134A. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một số đặc tính của ga lạnh R134A. Đầu tiên, R134 và R134A là hai chất hoàn toàn khác nhau. R134A được thay thế cho ga lạnh R12 thế hệ cũ. Nó không gây hại đến tầng ozone và là một chất khí không độc. Nó được sử dụng phổ biến cho hệ thống điều hòa ô tô, tủ lạnh, và dạng tinh khiết nhất của R134A là HFA R134A được sử dụng trong y tế. R134 và R134A là hai chất hoàn toàn khác nhau. Nó giống nhau về công thức hóa học là C2H2S4 nhưng khác nhau hoàn toàn về cấu trúc phân tử. Vì thế R134A cho nhiệt độ sôi cao hơn R134 3 độ C, nên nó cho một hiệu suất làm lạnh cao hơn. Mình sẽ có một video chi tiết để so sánh hai loại ga lạnh này. Dạng tinh khiết nhất của R134A được sử dụng trong y tế đó là HFA R134AB. Nó được sử dụng trong y tế vì có một độ tinh khiết rất cao và rất ít nhà sản xuất ga lạnh có thể sản xuất được ga lạnh HFA R134AB do các quy trình sản xuất phải đòi hỏi độ tinh khiết cực kỳ cao để sử dụng phù hợp trong y tế với các tiêu chuẩn rất khắt khe. Để tìm hiểu sơ lược về nguồn gốc của sản phẩm, chúng ta phải tìm hiểu về hình ảnh, về thông tin của sản phẩm, của tập đoàn sản xuất, của nhà máy sản xuất thông qua các phương tiện thông tin, và dễ dàng nhất là chúng ta tìm kiếm trên không gian Internet và trang web của tập đoàn SRF Limited, đó là trang web srf.com. Để tìm hiểu cụ thể và rõ ràng hơn về nguồn gốc của sản phẩm, có phải là một sản phẩm nhập khẩu chính hãng hay không, chúng ta phải tìm hiểu đến các giấy tờ liên quan, và ở đây là chứng từ xuất nhập khẩu, trong đó có giấy packing list. Các phần nội dung chính mình sẽ đóng khung. Thông tin đầu tiên cho chúng ta thấy thông tin về nhà máy sản xuất là tập đoàn SRS Limited. Tiếp theo chúng ta có thông tin về người mua hàng, người đặt hàng là công ty trách nhiệm hữu hạn Đặng Hải Anh. Ở ô thông tin tiếp theo là thông tin về cảng xuất hàng Ấn Độ và cảng nhập hàng ở thành phố Hồ Chí Minh, đó là cảng Cát Lái. Ở ô thông tin cuối cùng cho chúng ta thấy về số lượng bình ga là 1.140 bình ga Flaron R134 được đóng gói trong lô hàng này với đầy đủ tên hóa học, số két, ngày tháng của hợp đồng và ngày tháng của lô hàng được đóng gói. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu giấy chứng chỉ hàng hóa xuất nhập khẩu CO do nhà máy SRF làm để nộp thông quan tại cơ quan hải quan Ấn Độ. Ở hai ô thông tin phía trên nó trùng lắp với lại giấy packing list nên mình sẽ bỏ qua các thông tin này. Chủ yếu chúng ta sẽ tập trung thông tin xác nhận ở phía dưới. Chúng ta có bên trái là thông tin xác nhận chất lượng của lô hàng được xuất khẩu từ chính tập đoàn SRS Limited, và kế bên là xác nhận từ cơ quan hải quan về chất lượng, quy chuẩn đóng gói của lô hàng được xuất khẩu, và nó có cả ngày tháng năm để xác nhận lô hàng đó được thông quan. Để dễ dàng và nhanh chóng xác định được một sản phẩm chính hãng được tập đoàn SRS cung cấp, chúng ta sẽ sử dụng mã QR code được in sẵn trên thùng ga. Và đây là mã QR code và vị trí của mã QR code trên thùng ga Flaron R134A. Nào, chúng ta hãy cùng nhau thực hành việc quét mã QR code trên thùng ga Flaron R134A. Đầu tiên, chúng ta mở chương trình camera trên máy iPhone, sau đó quét vào vị trí chứa mã QR code. Nó sẽ hiển thị một đường dẫn và chúng ta sẽ nhấp vào nó. Kết quả trả về, SRS sẽ cảm ơn chúng ta đã sử dụng đúng hàng chính hãng từ tập đoàn cung cấp và khẳng định tất cả các loại ga thuộc nhãn hàng Flaron đều sản xuất theo tiêu chuẩn AHRI 700 của Mỹ.
Để tìm hiểu kỹ hơn về chất lượng và các tiêu chuẩn đạt được của ga lạnh Fleron R134A, chúng ta hãy cùng tìm hiểu đến tiêu chuẩn AHRI 700 2014-2017 của Mỹ, được thể hiện rõ ở giấy chứng nhận chất lượng Test Report của SRF. Nó được thay thế cho chứng chỉ chất lượng CA cũ. Nào, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu giấy chứng chỉ chất lượng Test Report của SRF cung cấp thay thế cho chứng chỉ chất lượng CA cũ. Ở phần thông tin trong khung màu đỏ, chúng ta có thể thấy thông tin về loại ga được kiểm định là ga lạnh Fleron R134A, và có thông tin về người mua hàng là công ty trách nhiệm hữu hạn Đặng Hải Anh, và một số thông tin liên quan khác về lô hàng ga lạnh Fleron R134A được kiểm định. Ở phần phía bên dưới trong khung màu cam là các chỉ mục mà ga lạnh Fleron R134A được kiểm định theo tiêu chuẩn AHRI 2014 của Mỹ. Mình sẽ có một video hướng dẫn các bạn xem và đánh giá các thông số chỉ mục này của ga lạnh Fleron R134A so với tiêu chuẩn AHRI 2014 của Mỹ. Ở phần phía dưới cùng là thông tin về ngày mà lô hàng ga lạnh Fleron R134A được kiểm định, và có tới 3 bộ phận chuyên trách để xác định được chất lượng của ga lạnh Fleron R134A có đạt tiêu chuẩn để xuất khẩu hay không. 3. Chúng ta tìm hiểu đến là sản xuất theo tiêu chuẩn AHRI của Mỹ. Thì đầu tiên, tiêu chuẩn AHRI 700 là gì? Thì tiêu chuẩn AHRI 700 nó là một tiêu chuẩn của Viện Công nghệ Điều hòa Không khí, Sưởi ấm và Làm lạnh Mỹ, viết tắt là AHRTI. Tiêu chuẩn AHRI nó quy định mức độ tạp chất đối với các chất làm lạnh fluorocarbon, hydrocarbon và cả carbon dioxide. Nó được tham chiếu trong cái hệ tiêu chuẩn 34 ANSI hoặc là ASHRAE của Mỹ. Thì về chi tiết cái tiêu chuẩn này thì nó là một tài liệu rất là dài, nên mình sẽ để cái phần tài liệu chi tiết này ở dưới cái phần mô tả video để các bạn tìm hiểu kỹ hơn ha. Đây là bảng các loại tem HACCP. Thì tem HACCP để phân loại các loại hóa chất khi vận chuyển quốc tế, cho các đơn vị vận chuyển họ có thể dễ dàng bảo quản và phân loại từng loại hóa chất theo tính chất hóa học của nó, như là nó có thể cháy, nó có áp suất cao, là một loại hóa chất độc hại, hay một loại hóa chất nó có tính phóng xạ chẳng hạn. Và cái tem HACCP này nó không phân loại hóa chất theo chất lượng hay nguồn gốc của loại hóa chất đó. Quý vị phải chú ý vấn đề này vì sẽ có sự nhầm lẫn về số hiệu trên từng loại hóa chất. Ví dụ như ga Fleron nó thuộc cái tem HACCP Lat 2 thì nó sẽ có số 2 trên loại tem này, và chúng ta hãy tìm hiểu kỹ hơn về loại tem HACCP Lat 2 này. Tem HACCP Lat 2 nó gồm 4 loại tem, được phân làm 3 loại, đó là Lat 2.1, 2.2 và 2.3. Đây là tem HACCP Lat 2.2 thì nó gồm có 2 loại, đó là có nền màu xanh lá và nền màu vàng. Nó quy định các chất khí không cháy và không độc. Nó được in trên các bình ga R134, R410, R404, R407, 22 và R467. Thì nó là loại tem màu xanh lá. Thì đây là tem HACCP Lat 2.1, nó có nền màu đỏ hình thoi. Đây là nhóm các chất khí có thể cháy, thì nó được in trên bình ga R32. Thì cái loại ga R32 nó là một loại ga có thể cháy, nhưng nó rất khó cháy ở nhiệt độ và điều kiện môi trường bình thường. Tem HACCP Lat 2.3 có nền màu trắng, nó là quy định các chất khí có độc. Thì Fleron thì nó không có các sản phẩm thuộc nhóm này. Thì tem HACCP Lat 2 nó quy định để phân nhóm các loại ga chất khí để vận chuyển quốc tế, chứ không phải phân định theo chất lượng loại 1, loại 2 như mọi người nghĩ. Đây là các công ty, tập đoàn lớn trên thế giới đã tin dùng và sử dụng ga lạnh Fleron trong nhiều lĩnh vực như sản xuất ô tô, sản xuất máy điều hòa, máy lạnh và các thiết bị gia dụng khác.